Hôm nay lại tiếp tục cùng Pika Review tiếp tục hành trình và thử thách tiếp theo của Ash nhé. Ash, Misty và Brock đang trong giai đoạn tập luyện gấp rút, vì chỉ còn 3 tuần nữa là đến giải Pokemon League. Ash xem trận đấu Bruno, một thành viên của Elite Four trên TV. Bruno dùng Hitmonchan tung đòn Thunder Punch mạnh mẽ làm Ash rất hâm mộ. Misty và Brock bảo rằng Bruno sẽ không để ý đến họ, nhưng Ash quyết tâm tìm gặp Bruno để học hỏi. Bà Delia kể rằng nghe đồn Bruno đang huấn luyện ở MT2 Dawei. Nghe vậy, Ash lập tức rủ Misty và Brock lên đường tới núi đó mà không chần chừ. Trên đường đi, cả nhóm rất mệt mỏi vì leo núi, Ash và Brock đề nghị nghỉ ngơi. Họ dừng lại ở một ngôi nhà của một cụ bà, cụ mời họ ăn uống, cho nước nghỉ. Ash hỏi cụ có biết Bruno ở gần đây không, cụ không rõ lắm nhưng kể rằng thị trấn này có nhiều Onix khổng lồ vì đất đai rất màu mỡ, và kể chuyện có kẻ trộm thịt viên, Medbang Kebab, của cụ bà. Đúng lúc ấy, Team Rocket bị phát hiện đang ăn trộm thịt viên của cụ bà, cụ cầm chổi đuổi theo bọn họ, Jessie, James, Mel bị đánh bằng chổi, rồi chạy mất. Cụ bà cho biết sự phát triển quá mức của Onix trong vùng là lý do bà không tin Bruno sẽ từ chối giúp đỡ bất cứ ai nếu họ thật sự mong muốn học hỏi. Tiếp tục đi lên núi, nhóm gặp dấu vết đường mòn khổng lồ, tưởng là đường mòn, thực ra là vết của một Onix khổng lồ. Bỗng nhiên một con Onix rất lớn xuất hiện, đang lao về phía họ. Họ chạy trốn, may được một người giúp, chính là Bruno xuất hiện kịp thời, chỉ dẫn cả nhóm trốn sau tảng đá lớn khi Onix lao qua. Ash và Brock quỳ gối trước Bruno, cầu xin ông huấn luyện họ cho League. Bruno đồng ý nhưng với điều kiện rằng họ phải hoàn thành tất cả những việc ông giao. Bruno bắt đầu giao nhiệm vụ, đầu tiên là mang gánh nước, xách những xô nước từ suối lên núi, để tăng thể lực và sự cân bằng. Kế tiếp là chẻ củi nhằm rèn bàn tay, lực nắm và sự tập trung. Sau đó là mang đá nặng lên dốc để Ash học cách chịu đựng mỏi. Cuối cùng là bóc vỏ một cành cây nhỏ thật tinh tế, một bài tập nhẹ nhàng nhưng đòi hỏi kiên nhẫn và sự tỉ mỉ. Trong lúc làm các nhiệm vụ, Ash nhiều lần thất bại, đổ xô nước lên Misty, chẻ củi trượt đánh Misty, vấp đá té. Misty bắt đầu chán nản, cho rằng những bài tập này không có ích cho trận đấu sắp tới. Brock bảo rằng tất cả đều là cách Bruno rèn cho Ash cả thể chất lẫn tinh thần. Ash dù mệt nhưng vẫn kiên trì. Team Rocket nghe được Ash được Bruno giúp, họ nghĩ nếu họ có được một Onix mạnh thì họ cũng sẽ được coi trọng như Elite Four mà không cần luyện tập. Họ tìm cách bắt con Onix lớn, bọn họ thiết lập bẫy, dùng lựu đạn, thiết bị để cố tiếp cận Onix. Rồi cả tập dẫn đến cao trào khi Onix lớn ập tới một hang động nơi Team Rocket đang đợi, tường đá bắt đầu đổ, hang có nguy cơ sập. Ash, Brock, Misty, Bruno hợp sức để ngăn Onix phá hang. Brock dùng Onix của mình để cản, Misty dùng Staryu phun nước làm mát đá nóng, Ash dùng Squirtle và Pikachu phối hợp. Onix lớn bị nản khi thấy không gian sống bị phá hại, cộng thêm Bruno tìm được một san sát mắc kẹt giữa các tảng đá trên lưng Onix, tảng đá đó là nguyên nhân Onix nổi giận vì bị kích thích, đau. Bruno nhẹ nhàng gỡ san sát ra, Onix dịu lại rồi đồng ý đi theo Bruno bắt được nó bằng Pokeball. Bruno sau đó nói cho Ash rằng bí quyết để trở thành huấn luyện viên mạnh không phải là bí mật phép thuật, mà là quan tâm tới Pokemon như bạn, chăm chỉ luyện tập, chịu đựng thất bại và luôn kiên trì. Ash nhìn Pikachu, cả hai cười vui vẻ vì Ash cảm thấy mình đã tiến gần hơn tới League. Ash và Brock đang luyện tập cho Pokemon League trong một thung lũng đá, Pikachu đối đầu với Vulpix trong buổi sparring. Khi Pikachu chuẩn bị dùng Thunderbolt và Vulpix chuẩn bị Flamethrower, Jigglypuff bất ngờ xuất hiện giữa hai Pokemon khiến cả hai né đòn, tấn công làm vỡ một bức tường đá. Khi họ tiến lại gần bức tường bị vỡ, phát hiện lối vào một ngôi đền cổ cùng với một chiếc chuông Dakaku khổng lồ. Jigglypuff lẻn đi, Brock tìm ra một cổ vật trong đống đá, ngay lúc đó một nhà khảo cổ tên Ever xuất hiện, cô lấy cổ vật ấy. Ever tiết lộ cô và một nhóm nhà khảo cổ đang khai quật các cổ vật liên quan đến thành phố cổ Pokempopi, một nền văn minh được cho là bị hủy diệt chỉ sau một đêm. Một giáo sư khác mang đến một cổ vật khác, trông giống cái thìa có ký hiệu tương tự cổ vật đầu tiên, và câu chuyện về lời tiên tri được ghi trên tấm bản thạch cho biết rằng hai quyền lực hủy diệt sẽ xuất hiện, và không ai biết cách ngăn chúng lại. Đêm đến, Team Rocket lẻn vào trại khảo cổ để đánh cắp cổ vật. Jessie sai Arbok vào đền để lấy vật có giá trị nhất, nó mang về vật thể màu tối có hình 3 quả cầu dính nhau. Bất ngờ, Arbok bị nó hấp thụ vào bên trong vật thể, Team Rocket hoảng sợ, tìm cách chạy nhưng bị một dấu chân khổng lồ không nhìn thấy chủ nhân tiếp cận. Sáng hôm sau,
Giáo sư nhận ra vật mà Team Rocket lấy là cái thiết bị đen tối, Edak David. Nó hấp thụ các nhà khảo cổ ngoại trừ Ever, rồi biến thành một Gengar khổng lồ có vằn vện lạ. Mây đen bao phủ bầu trời, Gengar tiến về Pallet Town. Ash, Misty, Brock chạy đuổi theo, Ever quay lại căn van nơi các cổ vật đang lơ lửng. Họ cố ngăn Gengar với Pidgeotto rồi Onix, nhưng đều bị Gengar hấp thụ. Ever lúc này bị ảnh hưởng bởi lời nguyền cổ vật, bị kiểm soát, chỉ có 3 cổ vật đang nổi xung quanh cô. Một trong chúng là thìa, nó đóng vai y khóa A mở ra sức mạnh của cổ vật. 2 cổ vật biến hình thành một Alakam khổng lồ với ký hiệu giống như cổ vật trước. Gengar và Alakam đối đầu nhau, trong khi giao chiến, họ dùng Nightshade và Psybeam, tia năng lượng va chạm làm đất đá trồi lên, nguy cơ phá hủy cả thành phố. Ash cố bắt 2 Titan khổng lồ bằng Pokebangs nhưng không kịp vì bộ Pokebangs bị hủy khi ném tới gần. Titan dùng đi sang làm đông nhóm lại, nhưng Pikachu vẫn chưa bị ảnh hưởng và chạy xuống nước dùng Thunderbolt qua nước để làm gián đoạn năng lượng. Nhờ đó mọi người thoát khỏi trạng thái bị đóng băng tạm thời. Khó khăn vẫn còn, Ash ở nhóm tìm cách khuyên Jigglypuff hát để khiến 2 Titan ngủ. Jigglypuff hát, nhưng nhỏ quá, không đủ ảnh hưởng, và bị Gengar đẩy ra. Khi mọi thứ gần tuyệt vọng, chiếc chuông Dakaku biến thành cái mic khổng lồ, chiếc cổ vật chuông nổi lên, gọi ra một Jigglypuff khổng lồ, Epic Jigglypuff. Big Jigglypuff hát thật lớn, bài hát đủ mạnh để khiến Gengar và Alakam cùng mọi người ngủ sâu. Big Jigglypuff tức giận vì họ ngủ thiếp đi khi bài hát chưa qua hết, nó dùng cọ vẽ lớn vẽ mặt cả Gengar và Alakam. Khi mọi người tỉnh lại, trời quang mây tan, các Pokemon khổng lồ biến mất, những ai bị Titan hấp thụ được trở lại bình thường, các cổ vật cũng phục hồi. Team Rocket rung đi trong cảnh hỗn loạn, vẫn bị vẽ mặt. Ever nghiên cứu các cổ vật, suy đoán chúng có thể là Pokebangs tiền sử, cô quyết định sẽ tiếp tục khám phá bí mật Pokepoppy. Ash, Misty và Brock đang trên đường tới Indigo Platy để tham dự giải Pokemon League. Họ dừng lại tại phòng thí nghiệm của giáo sư Watt để lấy lời khuyên huấn luyện. Watt bảo Ash là nếu muốn thi đấu, thì nên khởi hành ngay để kịp. Ash về nhà gom hành lý, Delia và Watt tiễn cậu lên đường. Brock dẫn Ash và Misty đi qua một cánh đồng cỏ, nói đó là đường tắt lên núi, thì bóng của một Pokemon lao qua, đáp xuống trước mặt họ, đó là một huấn luyện viên tên Otoshi, người cũng đang hướng tới League, nhưng đã mất hết huy hiệu, Basket. Otoshi thách đấu Ash với điều kiện, người thua sẽ giao hết 8 huy hiệu. Ash từ chối ban đầu, nhưng Otoshi chọc là Ash sợ thua, khiến Ash đồng ý dù Misty và Brock cảnh báo. Trận đấu bắt đầu, Otoshi dùng Marowak, Ash sử dụng Bulbasaur. Marowak né các đòn tấn công của Bulbasaur, phản công bằng Bone Club, đánh Bulbasaur hạ. Ash thay Bulbasaur bằng Pikachu, Pikachu né các đánh của Marowak và dùng Thunder Shock khiến Marowak bị hạ. Sau khi Otoshi thua, Ash yêu cầu Otoshi giao các huy hiệu. Nhưng Otoshi nói rằng hắn không có huy hiệu để giao mất bởi hắn bị Team Rocket lấy trộm. Otoshi đã làm việc rất chăm chỉ để có huy hiệu đó, nhưng trong chuyến tới League thì bị đặt bẫy, mất hết. Ash quyết định giúp Otoshi lấy lại huy hiệu, mặc dù việc này có thể khiến họ tới muộn cho League. Khi Otoshi đi tìm huy hiệu, Ash nhóm giúp theo dõi đường đi của Team Rocket. James và Mel đang giữ huy hiệu sau khi lấy trộm, Jesse định đem chúng lên để trình diện ở League. Ash dùng Pidgeotto tìm bóng bay Team Rocket, khiến chúng không thể thoát. Khi Jesse bị phát hiện, Otoshi thách đấu cô nàng, trận đấu giữa Jesse và Otoshi. Jesse dùng Arbok, Otoshi dùng Doduo. Otoshi bị Arbok tấn công, nhưng Marowak bất ngờ trở lại, giúp Otoshi bằng cách dùng Bone Club để ngăn Arbok khi Jesse muốn bắt Doduo. Cuối cùng, Otoshi thắng Jesse, lấy lại huy hiệu. Team Rocket bị đánh bật, huy hiệu trả về cho Otoshi. Đến chiều tối, Ash nhìn thấy đường lên Indigo Platy đang hiện ra trước mắt. Otoshi cảm ơn Ash, Misty và Brock vì sự giúp đỡ, và ba người tiếp tục hành trình hướng tới đấu trường League với hy vọng và quyết tâm lớn hơn trước. Ash, Misty và Brock đã tới Indigo Platy để tham dự lễ khai mạc Pokemon League. Cả nhóm được dẫn vào đám đông người xem, Ash nghĩ mọi người đang cổ vũ mình, nhưng hóa ra là cổ vũ người mang đuốc thiên, ngọn lửa của Monster, biểu tượng cho tinh thần của League. Ash muốn được cầm ngọn đuốc đó, nghĩ mình xứng đáng. Officer Jenny ngăn lại, nói chỉ những huấn luyện viên chính thức mới có quyền mang đuốc. Ash khoe đủ huy hiệu Badger của mình,
cho thấy mình đủ điều kiện. Charles Gudoso, chủ tịch ban đội đuốc Pokemon League, xuất hiện, nói lời ca ngợi tinh thần của Ash và cho phép Ash mang đuốc vì thấy sự nhiệt huyết của cậu. Khi Ash cầm đuốc chạy trên đường diễu hành, Team Rocket lẻn theo để trộn đuốc và cả Pokemon. Misty và Brock bị lọt xuống hố từ đường đi, một cái sụt lún bất ngờ. Mel cố cướp đuốc từ tay Ash nhưng đuốc vô tình làm Mel bị cháy, Ash ném nhanh cho Pikachu giữ. James dùng Victorber để dập lửa, nhưng Victorber bị bắt lửa luôn, chạy loạn. Ash sau đó dùng Squirtle phun nước để cứu cả nhóm và dập lửa, mặc dù Team Rocket vẫn tiếp tục cố lấy đuốc. Cuối cùng, Jessie tranh cướp đuốc với Ash, nhưng cô bị Ash ươi Pikachu can thiệp. Sau đó có sự cố, đuốc chính bị tắt. Charles Gudoso rút ra chiếc đèn lồng nhỏ chứa ngọn lửa từ Monster được giữ làm dự phòng, thắp lại ngọn đuốc chính. Ash tiếp tục cuộc diễu hành, trao đuốc cho Misty rồi Brock, và cuối cùng lại trở về Gudoso để tham dự lễ khai mạc. Ash vẫn thấp thoáng lo lắng vì lời chê của Gary. Gary xuất hiện với đám người hâm mộ, nói móc rằng Ash có thể chưa đủ mạnh, làm Ash trằn trọc đêm hôm đó, không ngủ được. Sáng hôm sau, lễ khai mạc bắt đầu. Các huấn luyện viên diễu hành vào sân vận động, đội hình rộn ràng. Đuốc thiên được mang tới sân khấu chính, Monster lộ diện từ ngọn lửa và chứng minh nguồn gốc ngọn lửa. Team Rocket, giả dạng nhân viên League, lại cố đánh cắp ngọn lửa lần nữa, dùng robot để mang đuốc ra, nhưng Monster xuất hiện từ trong ngọn lửa, đánh bật robot của Team Rocket, đẩy họ splash off. Ngọn lửa được đặt đúng vị trí trên sân vận động, buổi lễ khai mạc chính thức bắt đầu, Ash cảm nhận áp lực, nhưng cũng được tiếp thêm quyết tâm. Hôm nay là ngày đầu tiên của giải Pokemon League tại Indigo Platy, và Ash đang vô cùng hồi hộp. Sau khi đăng ký tham gia lễ khai mạc, Ash được thông báo là trận đầu tiên của cậu sẽ diễn ra tại Waterfield. Misty đề nghị Ash mượn mấy Pokemon nước của cô để chiến đấu, nhưng Ash từ chối muốn sử dụng Pokemon của riêng mình. Giáo sư Watt thì khuyên Ash nên mang thêm Krabi vào đội hình vì Squirtle một mình có thể chưa đủ. Ash đồng ý và Krabi được gửi tới để hỗ trợ. Khi đến Waterfield, Ash gặp Gary. Gary cũng đã thi đấu trận đầu tại Icefield và đang thắng đẹp. Gary chế nhạo Ash kiểu như hãy xem anh sẽ ra sao trước khi League bắt đầu rồi đi cùng đội cổ động viên. Lúc này tâm trạng Ash càng thêm quyết tâm, muốn chứng minh mình không kém cạnh. Trận đấu của Ash bắt đầu. Anh xuất đầu bằng Krabi, Pokemon chưa từng tham chiến chính thức bao giờ. Đối thủ là Mandy, người sử dụng Exeggutor ở đầu trận. Exeggutor dùng Siwa và cố gắng làm Krabi mất phương hướng, rồi dùng xích chiết để tạo xoáy nước, Weepon, trong sân đấu để bắt Krabi vào. Ash lo lắng vì Krabi bị cuốn vào xoáy, không thể rút ra. Nhưng Krabi, dù bị áp lực, giữ lấy Exeggutor bằng vỏ lá và láu láu cắn, dùng Vice Grip giữ chặt, rồi dùng lia làm cho Exeggutor khó nhìn, tiếp đó Storm đánh gục Exeggutor. Ngay sau khi đánh xong Exeggutor, Krabi tiến hóa thành Kingler, thời khắc Ash vừa mừng vừa bất ngờ. Mandy vẫn tiếp tục thi đấu, tung ra Serra. Serra di chuyển nhanh, tránh được Water Gun, Kingler hồi diệt qua Bubber rồi đánh Serra bằng Rabem, Ash tiếp tục thắng. Cuối cùng adversary của Ash là Golbat, một đối thủ lớn mạnh vì có lợi thế bay. Golbat dùng Dapper Team để né tránh các đòn tấn công và sau đó ra Rowin để tăng sát thương. Mandy nghĩ mình sẽ kết thúc bằng Mega Drive. Nhưng Kingler, với Hyper Beam, đáp trả mạnh mẽ và đánh gục Golbat trong một đòn chí mạng, chiến thắng vẻ vang cho Ash. Ash thắng trận đầu tiên của vòng loại chỉ với Kingler, Pokemon đã tiến hóa từ Krabi ngay trong trận chiến. Misty và Brock kinh ngạc vì Ash chỉ dùng một Pokemon mà vẫn chiến thắng toàn đội. Trận đấu vòng 4 của vòng sơ loại Pokemon League đã bắt đầu. Ash, Misty và Brock ngồi trên khán đài xem Gary đấu trước. Gary đang đối đầu với Melissa trên sân Rockfield. Cả hai đều còn Pokemon cuối cùng, Gary có Nidoking, Melissa có Golem. Gary ra lệnh Nidoking dùng Horn Attack, nhưng Melissa nhanh chóng đáp trả bằng Seixitos, hạ Nidoking. Cả khán đài sửng sốt khi Gary, người mà thường xuyên đi trước Ash, bị loại khỏi giải. Gary rời sân đấu với đoàn cổ động viên im lặng. Sau đó, đến lượt Ash vào trận cuối vòng sơ loại trên Rockfield. Đối thủ của Ash là Jeanette Fisher, một huấn luyện viên nổi tiếng đến từ Crimson City, rất tự tin, có đội cổ động viên hoành tráng. Jeanette ra Pokemon đầu là Stitch, Ash bắt đầu bằng Bulbasaur.
Bumbasu thử ra Rolip rồi Van Whip nhưng Steve né lẹ từng đòn. Ginnet dùng Dapper Team khiến nhiều bản Steve giả chạy loạn. Bumbasu bị áp lực lớn, cả hai bên căng thẳng. Ginnet tiếp tục tung ra Pokemon kế tiếp là Bensro khiến khán giả ngạc nhiên vì lựa chọn cây non mà không phải tiến hóa. Bumbasu tiếp tục trận đấu, nhưng Bensro dùng nhanh các đòn tấn công linh hoạt, né rồi đập Bumbasu xuống mặt đất nhiều lần, rồi đá tung nó vào trên N-Box của Ash. Bumbasu bị đánh bại. Ash bất ngờ tung Múc, Pokemon độc mà Watt đã hỗ trợ. Múc có lợi thế về loại đối với rác, có khả năng chịu đòn vật lý rất tốt. Khi Pikachu và Bumbasu bị loại, Múc bước vào sân đấu để đối phó với Bensro. Bensro dù nhanh, nhưng Múc có thân mềm, đàn hồi, chịu được các đòn mạnh. Múc né được ra Rolip, chịu được đòn vật lý, sau một pha Body Slam mạnh, Múc đánh bại Bensro, giúp Ash thắng trận vòng sơ loại thứ 4. Sau trận đấu, Ash được công nhận là một trong những huấn luyện viên vượt qua vòng sơ loại, bước vào đấu trường chính của League. Mitty và Brock cổ vũ anh rất nhiều, Ash cảm giác vừa nhẹ nhõm vừa hồi hộp vì những trận đấu gay cấn phía trước. Ash, Mitty và Brock vừa hoàn thành chiến thắng tại vòng sơ loại của League, họ trở về và dự định ăn mừng. Giáo sư Watt và mẹ Delia xuất hiện bất ngờ để cổ vũ cho Ash và nấu cho cậu bữa ăn yêu thích. Watt nói với Ash rằng kể từ vòng thứ 5 trở đi trận đấu sẽ là full battle, mỗi trainer sẽ được dùng 6 Pokemon thay vì 3, và nhắc Ash hãy chuẩn bị kỹ để chiến đấu mạnh nhất. Sau bữa ăn, trên đường về, Ash bước vào thang máy cùng Richie, một huấn luyện viên mới xuất hiện trong giải. Khi thang máy bị mất điện, Richie xin dùng Pikachu của Ash để truyền điện qua hệ thống và giúp thang máy hoạt động lại. Ash thoáng e ngại nhưng cuối cùng đồng ý, việc này khiến Ash与Richie có cơ hội trò chuyện. Richie thể hiện sự tin tưởng và hiểu biết về Pokemon giống Ash, khiến Ash có cảm giác được tìm thấy người bạn đồng hành, đối thủ ý nghĩa. Tối hôm đó, xuất hiện thông báo rằng tất cả các huấn luyện viên sẽ phải nộp Pokebanks để kiểm tra an toàn, nếu không sẽ bị loại khỏi League. Ash và Richie nộp Pokebanks, nhưng Team Rocket cải trang giả danh nhân viên kiểm tra để bắt Pokemon từ các Pokebanks. Jessie cố lấy Pikachu của Ash vào túi, nhưng bị sốc, James làm lộ thân phận, Ash và Richie nhận ra. Ash và Richie đuổi theo Team Rocket. Trong lúc chạy, van của Team Rocket bị trượt đường và rơi xuống sông. Ash và Richie trèo lên bên cạnh van, dùng Pokemon của họ để mở cửa van chứa đồ Pokebanks bị đánh cắp. Richie nhận ra có Pokemon của mình vì anh đánh dấu những Pokeball bằng sao nhỏ bên ngoài. Ash thì dùng Pikachu để phân biệt với các Pokeball của người khác. Team Rocket phát hiện và gọi Arbok. Ash dùng Pikachu và Richie dùng Charmander, tên Zippo, phối hợp để phá cửa thùng hàng. Van bị phá, Team Rocket bị đánh bật, tuy nhiên van lao qua vực, không người lái. Ash và Richie phải nhảy ra khỏi van khi nó lao xuống đập. Họ dùng Pidgeotto và Butter của Richie để giúp giảm tốc độ rơi bằng Wheeling. Van lao xuống nhưng không gây hại cho mọi người, họ đáp xuống đất an toàn, được các huấn luyện viên khác cùng Mitty, Brock tới cứu. Sáng hôm sau tại trụ sở League, họ đăng ký cho vòng đấu thứ 5. Ash ngạc nhiên khi biết đối thủ vòng tiếp theo của mình chính là Richie, người bạn mới mà anh vừa hợp tác cứu Pokemon của Pokebanks. Ash cảm giác vừa háo hức, vừa căng thẳng, vì dù Richie là bạn, trong trận đấu họ sẽ là đối thủ. Ash và Richie rơi vào trận đấu vòng 5 của Indigo League, một trận đấu được mong đợi vì rõ ràng đây là lần đầu tiên Ash phải đối đầu với một người bạn thân thiết. Đêm trước trận đấu, Mitty và Brock tra cứu thông tin về Richie, họ phát hiện rằng cậu chưa để mất Pokemon nào trong 4 vòng đầu tiên và chỉ dùng 3 Pokemon, Pikachu, Charmander, Zippo và Butter, Happy. Thông tin này làm Ash có chút lo lắng vì Richie vừa hiệu quả vừa giữ phong độ cao. Ngày diễn ra trận đấu, Ash tới để lấy Pokebanks thì gặp Richie, hai người chào nhau và hứa rằng sẽ làm trận đấu này trở thành trận đấu hay nhất họ từng có. Nhưng Team Rocket can thiệp, họ giả mạo cuộc gọi từ Richie bằng thiết bị đổi giọng, lừa Ash ra khỏi đường tới sân đấu với Pikachu để bắt cóc. Ash và Pikachu bị bắt vào sau xe tải, nhưng nhờ Squirtle gây nước tràn xe, Ash thoát ra khi xe đâm vào lan can đường. Team Rocket hồi phục lại truy đuổi, Ash dùng Bumbasu Van Whip vào chúng, rồi Pikachu dùng Thunder Shock để làm choáng. Cảnh tại sân đấu, Richie đã có mặt, nhưng Ash trễ giờ, nữ trọng tài và người điều hành định xử Richie thắng mặc định. Richie cầu xin được kéo dài thời gian vì tin rằng Ash sẽ tới. Sau vài phút căng thẳng, Ash xuất hiện bằng khinh khí cầu hoặc thiết bị bay, Pidgeotto kéo ba lô lôn,
lên sân đấu. Picotto mệt rã rời vì bay để đưa Ash tới, Ash cảm ơn và bắt đầu trận đấu. Trong trận đấu, Ash ra Squirtle đầu tiên, đối đầu Butter của Richie, nhưng Butter dùng Sleep Powder khiến Squirtle ngủ mê. Ash chuyển sang Pikachu, dù Pikachu cũng bị đánh mỏi do đã hoạt động nhiều, dùng WSA Thunderbolt để đánh bại Butter. Richie tiếp Pokemon thứ hai là Zippo, Charmander, Zippo dùng Flametter nhiều lần, Pikachu né tránh, nhưng Zippo dùng tác cờ và hạ Pikachu. Ash buộc phải dùng Charizard. Charizard lúc đầu từ chối chiến đấu, lảng tránh đòn Flametter của Zippo, nhưng khi nào bị dồn tới, nó đáp trả bằng Flametter cực mạnh và khiến Zippo phải rút lại. Cuối cùng Richie gửi ra Sparky, Pikachu của Richie. Charizard có cơ hội dứt điểm, nhưng thay vì tiếp tục chiến đấu, Charizard lăn ra ngủ giữa sân, khiến Ash bị xử thua Disqualified vì Pokemon không tham gia battle. Ash thua, nhưng vẫn chúc mừng Richie. Trận đấu kết thúc trong sự hỗn loạn nhẹ, Ash cảm thấy buồn nhưng hiểu rằng bản thân đã học được rất nhiều. Và cuộc hành trình vẫn sẽ tiếp tục, nếu mọi người thấy hay nhớ hãy like, share và đăng ký kênh để đón chờ những cuộc hành trình tiếp theo nhé. Cảm ơn mọi người và chúc mọi người ngày mới vui vẻ.